Tớ tự mang theo năng lực bị bắt cóc, mỗi năm đều bị bắt cóc mấy lần. Ngay cả tay buôn người đã rửa tay gác kiếm nhiều năm. Khi gặp tớ, cũng không kìm được mà ra tay với tớ. Khi cảnh sát tìm thấy hắn đang ngơ ngác nhìn tớ ngồi trên sofa gãi chân. Và tự khai rằng chẳng hiểu sao. Hay thấy đứa nhỏ này là tay lại ngứa ngáy. Từ đó, tớ trở thành khắc tinh của bọn buôn người. Các ổ buôn người trong thành phố bị tớ triệt phá sạch. Sau kỳ thi đại học, tớ định ra ngoài làm thêm. Không ngoài dự đoán, lại bị bọn buôn người để ý. Thế là chú Trương, người dạy dỗ tớ từ nhỏ, lại một lần nữa tìm thấy tớ thành công. Và với vẻ mặt phức tạp bảo, Tiểu Phù à, hay là cháu làm cộng tác viên cho bọn chú đi, nguy hiểm quá. Tớ lắc đầu định từ chối. Chú ấy lại nói tiếp, 3 bữa ăn đầy đủ, có lương. Mắt tớ sáng rực, chốt luôn. Có tớ tham gia bán thời gian, tỷ lệ tội phạm buôn người trong thành phố giảm thẳng tắp. Ai gặp tớ cũng phải khen, Tiểu Phúc Tinh. Tớ vốn định cuối tuần nghỉ ngơi, ra ngoài dạo một vòng, nhưng chú Trương lại nhìn tớ, muốn nói rồi thôi. Tớ biết chú lo tớ lại bị bắt cóc. Tớ tự tin vỗ ngực, yên tâm đi. Với danh tiếng của cháu, trong thành phố này chẳng ai dám bắt cháu nữa. Chú Trương đầy vẻ không tin. Nhưng chú biết, không thể nhốt nổi một đứa vừa thi đại học xong. Thế là chú kiểm tra kỹ, xác nhận thiết bị định vị trên người tớ hoạt động tốt, rồi mới thả tớ đi. Khi tớ ngồi ăn bên đường, một bà cô chặn tớ lại. Bà hoảng hốt, chàng trai đẹp. Chó của cô mất rồi. Cháu giúp cô tìm được không? Con chó này là người thân duy nhất của cô. Tớ nuốt miếng cơm cuối cùng. Mất ở đâu? Dẫn cháu đi xem. Bà cô mừng rỡ, cháu đúng là người tốt. Tớ liếc thấy tai nghe nhỏ xíu bên tai bà. Lắc đầu, đây là việc thanh niên nhiệt tình nên làm. Xong rồi, lại một tay buôn người nữa. Bà cô dẫn tớ đến chỗ vắng người. Khi tớ tưởng bà sẽ kéo tớ lên, chiếc xe van bất ngờ xuất hiện. Bà cô lại bất ngờ bịt đầu tớ. Tớ rất phối hợp, giả vờ ngất đi, rồi nhanh chóng nhắn tin cho chú Trương, có thành tích. Đến nhanh, rồi yên tâm ngủ một giấc. Đúng là cơm no mắt xít. Tớ cao tay hơn hẳn, mở mắt ra, tớ đã ở trong một căn nhà nhỏ. Tớ quan sát xung quanh. Ôi, thành tích lớn đây. Trong nhà có đến hơn chục đứa trẻ. Cô bé bên cạnh tớ khóc thút thít. Tớ an ủi em, đừng khóc, lát nữa sẽ có người cứu chúng ta. Cô bé sụt sịt, em không tin. Xịt, tớ ra hiệu, hai người mở cửa bước vào. Một người là bà cô bắt tớ, người kia là gã trung niên mặt sẹo. Bà cô đắc ý, lứa này tốt lắm, chắc chắn bán được giá cao. Gã gật đầu, mắt quét qua từng đứa chúng tớ, cuối cùng dừng lại trên mặt tớ. Tớ cười tươi chào hắn. Chú mặt sẹo, chẳng phải chú bắt cháu 8 lần rồi sao? Lại gặp nhau rồi. Chú mặt sẹo biến sắc, quay đầu bỏ chạy, để lại bà cô ngơ ngác nhìn tớ. Tớ tính toán thời gian, thầm đếm ngược 5. Cô bé bên cạnh ngơ ngác. 5 gì vậy? 4, 3, 2, 1 đến cảnh sát. Hai tay ôm đầu, không được động đậy. Tớ mỉm cười, nhìn cô bé ngẩn ra. Anh đang gọi các chú cảnh sát thân yêu đấy. Theo chú Trương kể, lần trước chú mặt sẹo thoát chết trong tay tớ, rời khỏi thành phố đầy tổn thương này, đi nơi khác phát triển sự nghiệp. Lần này vốn về thăm nhà, không ngờ đàn em lại nghịch dại, lại bắt nhầm tớ. Trong phòng thẩm vấn, tớ được đặt cách ngồi nghe. Chú mặt sẹo nước mắt nước mũi tèm lem. Tôi không hiểu, tôi đã gửi ảnh con bé này cho đàn em rồi, sao lại gặp nó nữa? Nó chắc không biết tôi. Tôi có hiệu ứng tăng sức hút, chẳng tay buôn người nào cưỡng lại được việc bắt tôi. Sau đó, mọi thứ yên bình một thời gian. Chú Trương đột nhiên tìm tớ. Tiểu Phù, có vụ án lớn, muốn nhờ cháu giúp. Chú ngừng một chút, cháu có thể từ chối. Không ai ép cháu đâu. Tớ vờ người lớn vỗ vai chú. Chú Trương, nói vậy là xa cách quá. Cháu không giúp các chú, thì sớm bị bắt cóc mất rồi. Giúp được mọi người, cháu vui lắm. Theo kế hoạch, tớ đến sảnh ga tàu ngồi chờ con mồi. Tiểu Phù, chú ý. Mục tiêu xuất hiện ở hướng 1 giờ. Tớ nghe giọng trong tai nghe. Mắt khóa chặt một phụ nữ trung niên. Bà ta cầm cây kẹo mút, dụ dỗ cậu bé lạc mẹ trước mặt. Bé ơi, mẹ cháu đâu rồi? Mẹ đi vệ sinh à? Cậu bé né tránh, nhưng mắt vẫn dán vào cây kẹo. Bà ta cười hiền hơn. Chỉ là gần đó, một bé gái hỏi, cháu đi chơi với thằng nhóc nghịch ngợm nhà cô nhé.
Được không? Cô mời cháu ăn kẹo. Cậu bé do dự. Nó nhìn bé gái, lại nhìn cây kẹo. Ngay lúc cậu bé sắp đồng ý, bé gái chạy tới vỗ nó một cái. Nó hét lên, ai thèm chơi với mày. Mày đi chỗ khác đi. Lúc này, mẹ cậu bé cũng bước ra, dắt tay con trai. Nhìn bà trung niên đầy cảnh giác. Bà làm gì đấy? Bà trung niên cười gượng. Tôi thấy con bà dễ thương, không nhịn được trêu chút thôi. Mẹ bé rõ ràng không tin, lườm bà ta một cái, rồi kéo con đi nhanh. Sau khi họ đi, bà trung niên nhìn bé gái với vẻ mặt âm u. Tớ ngừng một chút, kéo vali rách dưới đi hỏi đường. Dì ơi, dì biết đường đến nhà máy điện tử Đức Nhuận không? Bà trung niên thấy tớ, mắt sáng rực. Ô cô gái, cháu hỏi đúng người rồi đấy. Cháu ra sảnh bắt xe buýt số 15 là đến. Tớ mừng rỡ. Tuyệt quá, cảm ơn dì. Nói rồi định kéo vali đi. Nhưng bà ta kéo tớ lại. Đợi đã, cô gái. Cháu cũng đi làm ở nhà máy Đức Nhuận à? Tớ gật đầu ngạc nhiên. Dì cũng vậy sao? Chồng dì làm ở đó. Lát nữa anh ấy đến đón dì và con. Nếu cháu không ngại, lát đi xe bọn dì cùng đi nhé. Tớ mừng khôn xiết. Tuyệt quá, cháu đang lo không biết mang vali thế nào. Bà ta thân thiện kéo tớ ngồi xuống. Ra ngoài mưu sinh chẳng dễ. Giúp được chút nào hay chút ấy. Sao cháu còn trẻ mà đã đi làm rồi? Tớ cúi đầu buồn bã. Nhà bảo em trai cháu vài năm nữa cưới vợ, không cho cháu học đại học, bắt cháu đi làm sớm kiếm tiền sính lễ cho nó. Cháu không cam lòng, lén trốn đi làm kiếm tiền học phí. Mắt bà trung niên càng thêm nhiệt tình, côi trao. Cô gái ngoan ngoãn quá. Dì thấy hợp ý cháu. Đi nào, dì mời cháu ăn trưa. Tớ hơi do dự. Thế này không hay lắm. Đi nhờ xe đã phiền dì lắm rồi. Sao còn để dì mời cháu ăn nữa? Có gì mà phiền. Đi nào, dì mời cháu. Níu nữ, gọi chị đi. Dưới sự dẫn dắt của dì nhiệt tình, tớ khó từ chối, đành đi theo bà rời ga tàu. Trước khi đi, tớ lén trao đổi ánh mắt với đồng đội mặc thường phục trong đám đông. Kế hoạch đoàn viên chính thức bắt đầu. Tiểu Phù, cháu cứ ăn đi. Dì dẫn Nữu Nữu đi vệ sinh chút. Dạ, dì Lưu. Chỉ trong chốc lát ngắn ngủi, dì Lưu đã hỏi hết tình hình gia đình tớ. Trông như rất quan tâm tớ, nhưng thực ra là để đánh giá rủi ro bị phát hiện sau khi bắt tớ. Dù sao lỡ gặp con nhà quan chức là tôi. Khi ở ga nghe tớ nói trốn nhà đi, đôi mắt bà ấy sáng rực như muốn làm mù tớ. Đây gọi là gì nhỉ? Đây gọi là trả thù ba mẹ. Tớ nhìn theo bóng lưng dì Lưu và Nữu Nữu biến mất ở góc quán ăn, tiếp tục cúi đầu ăn. Tớ rút tờ khăn giấy ra, định lau miệng thì phát hiện trên tờ khăn nhàu nhĩ đó nổi bật hai chữ chạy mau. Tớ lén lút không để lộ, nhìn quanh một lượt, xác nhận không ai phát hiện, làm ướt tờ khăn rồi vứt vào thùng rác. Nét chữ này dễ nhận ra quá, nhìn là biết trẻ con viết. Tớ thầm cười trong lòng, đồng thời cũng hơi cảm thán. Một đứa trẻ nhỏ vậy, rõ ràng bản thân còn trong hiểm nguy, vậy mà vẫn muốn giúp người khác. Thế nên bọn buôn người thật đáng trách. Tớ đang suy nghĩ, đột nhiên Nữu Nữu từ xa hét lên lao vào lòng tớ. Chị đáng ghét, chị không được đến nhà em. Tớ ngơ ngác chưa hiểu gì, lại nghe em gấp gáp thì thào trong lòng tớ. Chị chạy đi. Không chạy là không kịp đâu.